Chiến trường ở Đông Âu tiếp tục sôi sục. Ukraine nói Nga dùng chiến thuật sói hóa cừu non chuẩn bị giao tranh ở Kherson. Nga hiếm hoi phủ nhận thông tin thiệt hại không thể kể xiết tại chiến trường Ukraine. Liên quan cuộc bầu cử giữa kỳ, Mỹ thận trọng về khả năng Nga can thiệp bầu cử. Tỷ lệ ủng hộ ông Biden giảm khi đảng Dân Chủ thất thế. Ở diễn biến khác, Mỹ có thể triển khai hàng không mẫu hạm nếu Triều Tiên thử vũ khí hạt nhân. Các nước đang phát triển kêu gọi hỗ trợ tài chính để giải quyết tổn thất do biến đổi khí hậu. Theo Telegraph, Anh sắp công bố thỏa thuận khí đốt với Mỹ. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Mến chào quý vị đang đến với chương trình tin nóng. Mở đầu chương trình là những diễn biến đáng chú ý về xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, đài CNN hôm 7 tháng 11 dẫn lời quân đội Ukraine cho biết Nga đã tăng cường giám sát người dân ở các vùng kiểm soát thuộc Kherson, miền nam Ukraine. Đáng chú ý, phần lớn quân đội Nga hiện đang mặc trang phục dân thường, dường như để chuẩn bị cho trận đại chiến sắp tới. Theo CNN dẫn lời quân đội Ukraine, lực lượng Nga mặc trang phục dân thường sống trong các khu nhà dân, củng cố vị trí để chuẩn bị cho cuộc giao tranh trên đường phố. Quân đội Ukraine đã giành lại một vùng lãnh thổ đáng kể ở vùng Kherson, nơi mà Nga kiểm soát thành công sau khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Theo CNN, Kiev đã giành được một loạt chiến thắng vào đầu tháng 10. Tuy nhiên, nhịp độ giao tranh đã chậm lại khi các lực lượng Ukraine tiến gần hơn đến trung tâm khu vực, thành phố Kherson. Nhiều dấu hiệu cho thấy một trận đại chiến sắp xảy ra. Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić hôm 6 tháng 11 so sánh trận chiến giành Kherson giữa các lực lượng Nga và Ukraine với trận Stalingrad trong Thế chiến thứ hai. Ông cảnh báo rằng dư chấn từ cuộc giao tranh sẽ vượt ra ngoài khu vực xung đột. Hiện phía Nga chưa bình luận về những cáo buộc của quân đội Ukraine. Vừa qua, vào ngày 6 tháng 11, Phó Thống đốc khu vực Kherson do Nga bổ nhiệm, ông Kirill Stormosov tố cáo Ukraine tiến hành các cuộc tấn công bằng tên lửa HIMARS vào nhà máy thủy điện Kakhovskaya, cơ sở nằm ở vùng Kherson, cách con đập cùng tên 5 km mà Nga đang kiểm soát. Đến hôm 7 tháng 11, ông Stormosov thông báo con đập vẫn đang hoạt động ổn định. Hiện Ukraine chưa bình luận về thông tin trên. Gần đây xuất hiện trên trang mạng Internet Nga một bức thư nói rằng lữ đoàn 155 lính thủy đánh bộ của Nga đã chịu thiệt hại không thể kể xiết tại chiến trường Ukraine. Tuy nhiên, hãng tin RIA cho biết Bộ Quốc phòng Nga hôm 7 tháng 11 đã phủ nhận thông tin này. Đây là một động thái hiếm hoi của giới chức Nga, theo The Guardian. Trước đó, trên mạng Internet Nga đã xuất hiện bài viết của một số blogger quân sự Nga. Trong đó, họ trưng bày một bức thư được cho là từ các thành viên lữ đoàn 155. Trong thư, những người này phàn nàn rằng họ đã bị ném vào một cuộc tấn công không thể hiểu nổi khi đối diện với các lực lượng Ukraine ở phía tây nam Donetsk. Bức thư còn có đoạn nêu số lính thiệt mạng lên tới hàng trăm người. Tuy nhiên, hãng thông tấn RIA Novosti sau đó dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga bác bỏ thông tin trên. Ngược lại, theo bộ này, trong 10 ngày, lữ đoàn này đã tiến được khoảng 5 km vào các tuyến phòng thủ của Ukraine. Nhờ các mệnh lệnh tài năng của những chỉ huy, tổn thất của lính thủy đánh bộ trong thời gian nhất định không vượt quá 1% sức chiến đấu và chỉ có 7% bị thương. Một phần đáng kể trong số họ đã trở lại làm nhiệm vụ. Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh, hiện Ukraine chưa bình luận về thông tin trên. Theo đài NHK, chính phủ Mỹ cho biết nước này đang cẩn trọng trước viễn cảnh Nga có thể can thiệp vào cuộc bầu cử giữa kỳ diễn ra hôm nay, ngày 8 tháng 11. Thông tin được đưa ra sau khi tỷ phú Nga Yevgeny Prigozhin thừa nhận Moscow can thiệp vào cuộc bầu cử đang diễn ra ở Hoa Kỳ. Ông Prigozhin được phương Tây gọi là đồng minh của Tổng thống Putin. Trong một bài đăng hôm 7 tháng 11, tỷ phú Prigozhin tuyên bố ông đã can thiệp vào bầu cử Mỹ trước đây và sẽ tiếp tục như vậy. Phát biểu trước báo giới cùng ngày, thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre bình luận, các tuyên bố không có gì đáng ngạc nhiên và cho biết các tổ chức liên kết với cùng một người đã tìm cách gây ảnh hưởng đến các cuộc bầu cử trên khắp thế giới, kể cả ở Mỹ, theo NHK. Bà nói thêm rằng Tổng thống Joe Biden đã ra lệnh lực lượng chức năng đảm bảo cuộc bỏ phiếu vào ngày 8 tháng 11 diễn ra an toàn và bảo mật. Cũng trong ngày thứ Hai, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết họ đang theo dõi chặt chẽ bất kỳ sự nỗ lực nào để can thiệp vào các cuộc bầu cử và các quá trình dân chủ khác trong nước. Hiện chính phủ Nga chưa đưa ra bình luận về những diễn biến trên.
Cũng liên quan đến nước Mỹ, thưa quý vị, tỷ lệ ủng hộ dành cho Tổng thống Mỹ Joe Biden đã giảm xuống 39% trong cuộc thăm dò vào hôm 7 tháng 11 của Reuters Ipsos. Điều này đã phần nào củng cố dự đoán của những nhà dự báo bầu cử phi đảng phái về kết quả của cuộc bầu cử giữa kỳ ở Mỹ, dự kiến diễn ra trong hôm nay ngày 8 tháng 1 theo giờ địa phương. Theo Reuters, kết quả của cuộc thăm dò mới đây cho thấy tỷ lệ người Mỹ ủng hộ Tổng thống Biden đã giảm 1 điểm, gần mức thấp nhất trong nhiệm kỳ Tổng thống của ông. Bên cạnh đó, tình trạng tỷ lệ ủng hộ đương kim Tổng thống Mỹ giảm đang củng cố quan điểm rằng Đảng Cộng hòa sẽ giành quyền kiểm soát Hạ viện Mỹ và có thể cả Thượng viện sau cuộc bầu cử giữa kỳ. Trung tâm Chính trị của Đại học Virginia hôm 7 tháng 11 dự báo rằng Đảng Cộng hòa sẽ dễ dàng giành được đa số ở Hạ viện và thậm chí ở Thượng viện, theo Reuters. Việc kiểm soát dù chỉ một viện của Quốc hội sẽ giúp Đảng Cộng hòa có quyền tác động mạnh mẽ vào quá trình thông qua các đạo luật hay chính sách của ông Biden. Ông Joe Biden chính thức nhậm chức Tổng thống Mỹ vào tháng 1 năm 2021, giữa lúc đại dịch COVID-19 đang bùng phát. Ông Biden đã trải qua một nhiệm kỳ được đánh dấu bằng những vết sẹo kinh tế của cuộc khủng hoảng y tế toàn cầu, bao gồm cả việc lạm phát tăng vọt. Theo Reuters, tỷ lệ tín nhiệm ông Biden trong năm nay đã giảm xuống mức thấp, còn 36% vào tháng 5 và tháng 6. Cuộc thăm dò nói trên của Reuters Ipsos được thực hiện trên cả nước thông qua hình thức trực tuyến, trong đó có 1.004 người tham gia khảo sát, bao gồm 424 đảng viên Dân Chủ và 390 đảng viên Cộng hòa. Tàu sân bay Love Nimitz USS Rockbus đã đến thành phố cảng Slick của Croatia ở biển Adriatic vào hôm 7 tháng 11. Trước đó, hãng không mẫu hạm đã tham gia cuộc tập trận thường niên Neptune Streak với lực lượng Croatia dưới sự chỉ huy của NATO. NATO ngày 14 tháng 10 thông báo đã bắt đầu cuộc tập trận tại Địa Trung Hải, với thành phần là các lực lượng tấn công và hỗ trợ hải quân của liên minh quân sự này. Thông báo của NATO nêu rõ, cuộc tập trận nêu bật sự phát triển tự nhiên về năng lực của NATO trong việc tích hợp các năng lực tác chiến biển của một nhóm tác chiến tàu sân bay nhiệm vụ yểm trợ phòng thủ đồng minh. Trong cuộc tập trận, các lực lượng NATO sẽ mô phỏng các hoạt động tác chiến trên không. Sự kiện đã kết thúc vào ngày 28 tháng 10. Mỹ, Hàn Quốc thời gian qua liên tục nêu lo ngại về viễn cảnh Triều Tiên thử hạt nhân, một sự kiện có thể tác động lớn đến tình hình khu vực. Trong bối cảnh này, theo hãng tin Kyodo, chính phủ Mỹ có kế hoạch triển khai một tàu bay ở biển Nhật Bản để phô trương lực lượng nếu Bình Nhưỡng có động thái đó, tiếp tục được Kyodo công bố hôm 8 tháng 11 dẫn nguồn thạo tin cho biết. Theo Kyodo, để nhấn mạnh quan hệ ba bên của Mỹ với hai đồng minh thân thiết nhất ở châu Á, Chỉ huy Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, Đô đốc John C. Aquilino có thể sẽ tham gia cùng các sĩ quan cấp cao của lực lượng phòng vệ Nhật Bản và quân đội Hàn Quốc khi tàu sân bay di chuyển trên biển Nhật Bản, hàng không mẫu hạm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Bên cạnh đó, chính quyền của Tổng thống Joe Biden cũng đang chuẩn bị soạn thảo một nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhằm tăng cường các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên. Mỹ cũng có thể cùng nhóm G7 đưa ra một tuyên bố lên án Bình Nhưỡng. Chính quyền ông Biden coi răn đe tổng hợp là một phần quan trọng trong chiến lược an ninh quốc gia, Kyodo nhấn mạnh. Trong năm nay, Triều Tiên đã thử tên lửa đạn đạo với tốc độ chưa từng có. Nhiều nước cũng nghi ngờ Bình Nhưỡng sắp tiến hành vụ thử hạt nhân đầu tiên sau nhiều năm. Washington đã kêu gọi Bình Nhưỡng kiềm chế các hành động khiêu khích và tham gia đối thoại bền vững và thực chất, hướng tới phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Các nguồn tin cho biết, nếu Triều Tiên tiến hành vụ thử hạt nhân, Mỹ có thể sẽ soạn thảo một nghị quyết lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhằm siết chặt các biện pháp hạn chế kinh tế đối với Bình Nhưỡng. Trong khi đó, Triều Tiên luôn khẳng định phản đối các cuộc tập trận của Mỹ và đồng minh châu Á, đồng thời cảnh báo hai quốc gia này sẽ nhận ra đây là sai lầm tồi tệ. Hoạt động thương mại giữa Trung Quốc và Ả Rập Saudi đã tăng đều đặn từ khi thiết lập quan hệ từ năm 1990. Mới đây, hãng tin Sputnik cho hay mối quan hệ giữa hai nước có thể đạt bước tiến mới khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dự kiến sẽ đến thăm thủ đô Riyadh trước cuối năm 2022. Theo dự kiến, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ đến Ả Rập Saudi sau dự hội nghị thượng đỉnh G20 tại Indonesia vào tuần tới. Đây là một trong những chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Tập kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu vào đầu năm 2020. Ngay sau đó, ông Tập có thể tham dự Hội nghị Kinh tế châu Á-Thái Bình Dương hoặc Hội nghị Thượng đỉnh Hợp tác tại Thái Lan, hai sự kiện mà ông Tập có khả năng sẽ gặp mặt trực tiếp Tổng thống Mỹ Joe Biden. Phát biểu tại cuộc gặp với Ngoại trưởng Ả Rập Saudi vào tháng trước, Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết Bắc Kinh luôn chú trọng phát triển mối quan hệ với Ả Rập Saudi, đồng thời ưu tiên Ả Rập Saudi trong hoạt động ngoại giao, đặc biệt là tại khu vực Trung Đông. Mặc dù đã là một đồng minh thân thiết kể từ khi Thế chiến thứ hai kết thúc, mối quan hệ giữa Mỹ và Ả Rập Saudi đã bắt đầu trở nên suy yếu sau khi Tổng thống Joe Biden nhậm chức. Đặc biệt,
Kể từ khi ông Biden tuyên bố tẩy chay các sản phẩm năng lượng của Nga vào tháng 3 năm 2022, Ả Rập Saudi đã từ chối hợp tác với các yêu cầu của Mỹ nhằm tăng sản lượng và hạ giá dầu thô. Xin được chuyển sang một số thông tin xã hội kinh tế đáng quan tâm. Thưa quý vị, vụ tai nạn giữa một chiếc xe tải và một chiếc xe buýt chở khách hôm 7 tháng 11 đã khiến ít nhất 7 người thiệt mạng và 11 người khác bị thương. Vụ việc diễn ra ở tỉnh Argi, miền đông Thổ Nhĩ Kỳ. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan hôm 7 tháng 11 thông báo 7 công dân nước này đã thiệt mạng sau khi một chiếc xe buýt đâm vào xe tải và bốc cháy. Khói đen dày đặc bốc lên từ hiện trường. Các phương tiện truyền thông địa phương cho biết hành khách đã bị bỏng nặng. Theo Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ, các lực lượng cứu hỏa và cứu hộ đã nỗ lực hỗ trợ những người bị nạn. Được biết, tỉnh Argi nằm trên biên giới của Thổ Nhĩ Kỳ với Armenia và Iran. Liên quan đến vấn đề quan trọng của thế giới hiện nay, biến đổi khí hậu, vừa qua, lãnh đạo các nước đang phát triển đang kêu gọi hỗ trợ tài chính để giải quyết mất mát và thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra. Lời kêu gọi được đưa ra tại hội nghị COP27 ở Ai Cập, đài NHK cho hay. Hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc đã khai mạc tại miền đông Ai Cập hôm 6 tháng 11. Sự kiện kéo dài 2 ngày, có sự tham gia của các nhà lãnh đạo từ hơn 100 quốc gia và khu vực. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nói với các nhà lãnh đạo, nhân loại có sự lựa chọn, hợp tác hoặc diệt vong. Ông đồng thời kêu gọi các quốc gia trên thế giới cùng nhau chống lại biến đổi khí hậu. Theo ông Guterres, các quốc gia G20 chịu trách nhiệm cho khoảng 80% lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính toàn cầu, phải đẩy nhanh quá trình chuyển đổi của họ ngay bây giờ trong thập kỷ này. Lần đầu tiên, các nhà lãnh đạo dự kiến sẽ thảo luận về hỗ trợ tài chính cho những mất mát và thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra, theo NHK. Tuy nhiên, còn nhiều nước do dự tạo ra hệ thống hỗ trợ khắc phục thiệt hại, do đó đây có thể sẽ là một điểm gây tranh cãi trong các cuộc đàm phán. Phát biểu thay mặt các nhà lãnh đạo châu Phi, Tổng thống Kenya William Ruto cho biết tổn thất không phải là một chủ đề trừu tượng, đó là những gì mà Kenya và châu Phi phải đối mặt hàng ngày, ông Ruto nhấn mạnh. Mùa đông đến gần, châu Âu đứng trước bài toán lớn, đó là đảm bảo năng lượng sưởi ấm cho người dân. Theo tờ Telegraph đưa tin hôm 7 tháng 11, Thủ tướng Anh Rishi Sunak dự kiến sẽ công bố một thỏa thuận khí đốt tự nhiên với Mỹ sau hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu COP27. Báo cáo nói thêm, Anh Quốc hy vọng Mỹ sẽ cung cấp khoảng 10 tỷ mét khối khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG trong năm tới. Theo tờ Telegraph, các thảo luận về thỏa thuận trên đang được tiến hành trong giai đoạn cuối. Thông báo về vấn đề này có thể sẽ được đưa ra sau 1 hoặc 2 tuần. Tuy nhiên, vẫn chưa có quyết định cuối cùng về con số cụ thể trong thỏa thuận, cũng như chưa rõ bao nhiêu lượng khí đốt Mỹ sẽ có trong hệ thống năng lượng của Anh vào mùa đông này, tờ Telegraph nói thêm. Đầu năm nay, Mỹ đã đồng ý cung cấp 15 tỷ mét khối LNG cho Liên minh châu Âu để giúp châu lục già có thể đối phó với cuộc khủng hoảng năng lượng. Theo ước tính của chính phủ Mỹ, có thể phải tới tận năm 2024, các nhà sản xuất Mỹ mới có thể tăng khả năng cung cấp nhiên liệu. Thời điểm đó, 3 nhà máy mới sẽ đi vào hoạt động hoàn toàn. Giá khí đốt đã tăng vọt trong những tháng gần đây, khi các nền kinh tế mở cửa và nhu cầu đối với LNG ở châu Á gia tăng, khiến nguồn cung sang châu Âu sụt giảm. Một số nhà ngoại giao nói với truyền thông Trung Quốc, Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc CIIE là một nền tảng quan trọng để các doanh nghiệp nước ngoài tiếp cận thị trường này, đồng thời củng cố quan hệ kinh tế chặt chẽ hơn với Trung Quốc. Hội chợ diễn ra tại thành phố Thượng Hải, kéo dài đến ngày 10 tháng 11. Sự kiện thu hút hơn 2.000 nhà triển lãm từ hơn 100 quốc gia và khu vực. Annalisa Lo, đại sứ Cộng hòa Trinidad và Tobago tại Trung Quốc, cho biết CIIE tạo cơ hội cho các nền kinh tế nhỏ như Trinidad và Tobago để giới thiệu sản phẩm tới người tiêu dùng Trung Quốc. Tôi nghĩ rằng mối quan hệ thương mại của chúng tôi và quan hệ thương mại giữa Trinidad và Tobago và Trung Quốc sẽ đạt được tầm cao mới trong tương lai. CIIE cung cấp một nền tảng để chúng tôi giới thiệu các sản phẩm nước ngoài đến thị trường Trung Quốc và người tiêu dùng Trung Quốc. Các nền kinh tế với quy mô khác nhau đều có thể tham gia vào CIIE, đại sứ nói với đài CCTV. Đánh giá cao quan hệ giữa Brazil và Trung Quốc, ông Marcelo Pombek, tổng lãnh sự Brazil tại Thượng Hải, nhấn mạnh vai trò quan trọng của thị trường Trung Quốc đối với Brazil. Brazil và Trung Quốc có lịch sử quan hệ rất tốt đẹp. Chúng tôi đã đánh dấu năm thứ 48 thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc. Vì vậy, chúng tôi đã tận dụng sự hợp tác này với Trung Quốc trong suốt thời gian qua. Đối với các công ty Brazil, đó là một thị trường quan trọng. Trung Quốc đã là đối tác thương mại lớn nhất của Brazil. Ở quý đầu tiên của năm 2022, xuất khẩu sang Trung Quốc chiếm 29% tổng kim ngạch xuất khẩu của Brazil. Điều này cho thấy tầm quan trọng to lớn của Trung Quốc đối với thị trường Brazil, nhà ngoại giao Pombek nói. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin nóng. Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị khán giả. Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại.